TCL là thương hiệu hàng đầu về các thiết bị điện tử, điện lạnh và điện thoại, đã có mặt tại thị trường Việt Nam hơn 25 năm nay. Trung tâm Nguyễn Kim Tràng Thi đã kinh doanh mặt hàng TV TCL hàng nhiều năm qua, và theo ghi nhận thống kê thì con số TV của TCL tăng hàng năm và đang đứng xếp thứ 3 so với các thương hiệu lớn khác.2024年，计算越南基地产值预计会突破10亿美元，将为当地创造3000个就业岗位。我们在2019年刚来的时候呢，我们整个供应链在越南本土的占比大概在15%到20%。那么随着一些部分的中资企业的来到越南，以及我们在越南本土的一些配套的开发，然后呢，我们到去年占了30%。那么今年我们上半年呢，越南本土的供应链占到了我们的40%。我觉得我们下半年还会继续占到50%。